Hôm nay mình cũng đã chuẩn bị xong số tiền để đưa cho cậu ta. Mong là sự việc ngày sau thì gia đình mình sẽ được bình yên, không còn sóng gió gì nữa. Tiền nong đừng lo nhiều, suy nghĩ bạc ở đầu. Cậu đến à? Không có đi. Tôi cũng không vòng vo nữa đâu. Hôm nay thì tôi cũng đã thu xếp đầy đủ số tiền 200 triệu. Đây tôi gửi lại cậu. Đây là số tiền mặt là 100 triệu. Còn 100 triệu tôi sẽ chuyển khoản cho cậu. Đây là 100 triệu tiền mặt. Đây cậu kiểm tra. Anh đến rồi chắc tôi không phải đến lại nữa. Rồi tùy cậu thôi. Tôi đến thì ở nhà một lần lấy lại tôi đến đây tôi lại kiểm lại. Cho tôi cái mã tôi chuyển khoản 100 triệu. Đây, mã tôi. Đây, có nhận được chưa? Ok, tôi nhận rồi. Vậy là từ giờ tôi với cậu cũng không còn liên quan gì nhau nữa. Vấn đề tiền nong hay là tình cảm thì cũng đã chấm dứt từ đây. Tôi giải quyết xong về vấn đề tiền của cậu. Ok, tôi không liên quan đến gia đình nhà anh nữa. Đấy, hôm trước tôi đã bảo rồi là Minh Châu không phải là con của cậu đâu. Nhưng mà cậu cũng cố tình đi xét nghiệm làm gì? Thật sự là tôi vẫn hy vọng Minh Châu là con của tôi. Nhưng mà đến giờ này rồi thì chắc là tôi buông xuôi. Chắc là do những lời của Chúa. Được rồi, coi như là đấy là từ trước đến giờ chúng ta dây dưa với nhau một chút đấy, gọi là có duyên nợ. Và đến thời điểm này thì chấm dứt. Và kể từ đây đến sau này không gặp nhau thì tôi và cậu coi như chưa từng quen biết. Được rồi, thế thôi. Chắc bây giờ không có chuyện gì nữa. Tôi đi về. Ok, cậu về. Chào cậu. Và đi tiền nong với vụ này cuối cùng mình cũng đã xoay sở xong. Thôi, bây giờ mình có thể yên tâm ngủ một giấc thật ngon rồi. Việc của mình bây giờ là cố gắng kiếm tiền và lo trả nợ với sự sai lầm của. Alo. Vâng, tôi từ đó xin đây. À, nói anh ở chợ à? Rồi rồi, rồi tôi cũng đang ở gần chợ. Rồi, ok tôi qua luôn. Mình đi tiếp tục công việc. Bây giờ nó cũng đau nhiều lắm.
mẹ à? Mẹ qua nhà. Ừ. Con đi đâu về đây? Con vừa mới đi gặp thằng Tú về. Ừ. Mẹ sắp được về chưa? Mẹ cũng sắp rồi, bây giờ mẹ dọn dẹp xong một tí là xong rồi. À. Có thấy bà chủ đâu rồi mẹ? Bà chủ vừa đi chợ để chuẩn bị đi mua nguyên liệu các thứ để công việc của ngày mai. Con vừa đi gặp thằng Tú về, con cũng giải cho nó xong hết số tiền đấy rồi. Và từ giờ nhà mình không còn phải lo cái khoản gì nữa rồi. Thế là tốt rồi. À mà con trả tiền nó có nói gì chuyện gì nữa không con? Không mẹ ạ, thì nó cũng bảo là thì từ giờ không còn liên quan gì đến nhau nữa thôi. Và hôm nay con gặp nó thì con cũng đưa cho nó là 100 triệu tiền mặt, 100 triệu con chuyển khoản. Thì nó cứ bảo là không ngờ chuyện này là thật đi, nó không tin đi. Thì con bảo là cậu không tin, gia đình nhà tôi cũng không tin được, đó là sự thật. Nhưng mà thôi thì bây giờ dù sao thì kết quả cũng đã rõ ràng ở đấy rồi. Đấy, giờ cậu cũng không còn liên quan gì đến Minh Châu các kiểu nữa. Thì con bảo là cậu cũng để yên cho em gái của tôi, đừng quấy rối gì nó. Bây giờ cái kết quả đã cho thấy là cái chuyện này cũng ai ngờ tới cơ. Đấy mẹ, nhà mình còn chả ngờ được ấy. Tưởng đâu thôi cũng là may mắn. Con thấy thằng Tú nó kiểu buồn buồn đấy mẹ. Kiểu nó từ trước đến nay nó cũng vẫn cứ có niềm tin là Minh Châu là con của nó ấy. Nhưng bây giờ kết quả thế là nó kiểu hơi sốc, nó buồn buồn ấy. Kiểu nó không muốn đi kết quả cho lắm. Nhưng mà bây giờ biết làm sao được mẹ nhỉ? Kết quả đấy bây giờ bên bác sĩ, bên khoa học người ta đã xét nghiệm chuẩn như thế rồi. Người ta đã xét nghiệm ra kết quả đúng rồi thì nó không chấp nhận thì cũng phải chấp nhận thôi. Kiểu nó vẫn cứ kiểu tiếc cái mẹ, kiểu tiếc nuối. Con mà thôi thì bây giờ biết làm sao được, gia đình nhà tôi thì cũng phải chấp nhận. Nói chung là cái này nó là một sự trùng hợp ngẫu nhiên thôi. Đấy, nó thì tiếc nhưng mà mình thì mừng quá con à. Vâng, đấy mình. Đấy, mình mừng. Ai gọi mẹ kìa? Trang nó gọi. Ở đây ạ? Alo. Ơi mẹ đây. Ô kìa, bé con của bà kìa. Trời ơi, sao mà nhìn yêu thế. Thì con về mai cuối tuần con về à? Dạ vâng. Thế thì cho cả em bé về nhá, cả nhà về nhá. Vâng. Trang à? Là mai về à? Không thì nếu mai về thì mẹ bảo anh con đến đón nhá. Anh con cũng đang ở đây này. Thôi không cần đâu mẹ ạ. Mai anh Toàn đi sắp đưa con về. Thế mai về đi, anh có nhiều chuyện muốn nói với mày lắm. Nha. Anh Sơn ơi. Mai anh đón cả Ivy về nhá. Mai anh đón. Em bé đang làm cái gì đây nè? Không gặp Ivy rồi, với cả cũng cho Ivy gặp Minh Châu. Không biết là còn nhớ không? Ok. Mai để anh con đi đón. Để tí anh gọi mẹ nó xem là bảo trước để mai qua đón, không thì lại bất ngờ sợ lại đi đâu không ở nhà. Vâng. Nhìn Minh Châu của bà yêu quá kìa. Mai về nhá. Mai về với bà nhá. Để mai bác thịt gà cho đãi Minh Châu nhá. Đấy, bác đang bảo bác thịt gà đãi Minh Châu này. Yêu thế. Lớn là biết rồi. Nhiều phết đấy bà. Mỗi ngày một khác chứ. Em bé nghịch thế. Ê nhìn kìa. Đấy nhá mẹ nhá. Con chăm nó đây. Mai em về với bà à? Thế mai về với bà nhá. Thế thì tắm cho em bé đi. Mai về với bà. Bây giờ bà cũng tranh thủ bà làm một tí xong rồi để mai bà ở nhà với em bé nào. Vâng ạ. Để bà đi làm sớm tí thôi. Thế tí nữa con về qua xong rồi là con vào con hỏi Tiểu San để đón Ivy về nhá. Vâng. Thì chắc là cậu đồng ý thôi mà. Thì tí con về qua con tiện rẽ vào con sẽ bảo cô đấy. Thì mai đón về. Thế thì thôi mẹ cũng đi tranh thủ mẹ đi làm một tí đã đây. Vâng, thì mẹ làm lâu đi, con đi về đây.
Em về nhá. Ừ. Thôi thế con đi về nhá. Vâng. Em làm em về sớm nha. Ừ, mẹ xong việc thì mẹ về. Dạ con đây. Chuẩn bị xuống ăn sáng đi con. 9 giờ đây. Dạ vâng ạ. À thế sáng nay con có qua nhà cũ không? Tí nữa con sẽ qua nhà cũ xem họ làm đến đâu. À mẹ ơi, con thấy ở trên nhóm của xã họ thông báo là ai đến lịch đổi căn cước công dân ấy thì qua đổi của mẹ sắp đến hạn đổi chưa? À thế à? À mẹ cũng không để ý. Dạ. Hình như mẹ để trong túi ở trong phòng. Thế để con xem đến hạn chứ, không để lỡ hạn đổi là phải xuống tận dưới thành phố đổi đấy. Để con xem nhé. Ừ. Thế con xem cho mẹ để cái túi trong phòng ấy. Vâng. À, cô mẹ vẫn còn hạn, phải 1 năm nữa mới phải đi đổi. Ừ. Sao lại có bức ảnh Tây đúng với mẹ hồi trẻ mà. Tây đúng là mẹ hồi trẻ. Còn người đàn ông này là ai nhỉ? Nhìn chụp ảnh rất là tình cảm. Hay là có lẽ là người đàn ông này Hải có thấy chưa con? con thấy rồi ạ. Ừ, con đang xem gì đây? Con vừa lấy căn cước, con thấy ảnh ở trong này mẹ. Thế con tìm thấy căn cước của mẹ chưa? Con thấy căn cước này vẫn còn hạn mẹ. Người đàn ông trong bức ảnh này là ai vậy? Là bạn mẹ mà con. Bạn mẹ thế mà con. Mà thôi con đi ra ăn sáng đi. Ăn sáng đi kiểu nguội. À mẹ ơi,
Gì đấy con? Con hỏi chút. Con thấy người đàn ông trong bức ảnh này mẹ bảo là bạn ấy, nhưng con thấy sao chụp ảnh có vẻ rất là tình cảm. Hay là người đàn ông đó chính là bố của con? Mà thôi, chuyện dài lắm. Ra đây mẹ nói chuyện với con. Thì người đàn ông này là ai vậy mẹ? Con thấy hình như mẹ đang giấu con chuyện gì ở đây thì phải. Thật ra thì đúng là người đàn ông này là bố của con. Thật thế mẹ? Thế sao bao lâu nay mẹ không nói cho con biết chuyện này? Anh có nhớ chuyện xảy ra cách đây hơn 1 tháng không? Chuyện gì nhỉ? Anh nhớ không nhầm là cách đây là 1 tháng là lễ tốt nghiệp của anh mà. Đúng rồi đấy, chính là ngày hôm đấy anh ạ. Ngày tốt nghiệp của anh á? Chả nhẽ Chắc anh cũng nhớ ra được rồi chứ. nhưng mà em chắc chưa? Em cũng chắc rồi đấy anh ạ. Vậy bây giờ mình nên làm thế nào hả anh? Nhưng mà sao lại như thế được nhỉ? Anh nghĩ là sẽ không dễ có như thế vậy được đâu. Nhưng mà em đã thử chính xác rồi. Nhưng mà Thoa ơi, anh vừa mới đỗ đại học mà. Giờ phải làm sao đây? Nhưng mà em cũng không biết nữa. Em cũng đang bối rối lắm. Anh thử nghĩ xem chúng ta nên làm thế nào bây giờ. Anh cũng không biết nữa. Tại sao chuyện này lại xảy ra vậy? Bây giờ chúng ta phải làm sao đây? Anh nghĩ là chắc chúng ta phải lo cho tương lai chúng ta trước. Còn chuyện đấy thì chúng ta sẽ tìm cách giải quyết. Anh vừa đỗ đại học nên không thể để thứ gì cản trở lại tương lai của anh được. Em biết đấy, đó là ước mơ tương lai của anh bấy lâu nay mà. Anh cứ yên tâm đi học cũng được. Em ở nhà. Để gặp em về kết hôn với em cũng được mà. Vậy còn tương lai của em thì sao? Em định bỏ lỡ tương lai tươi đẹp như vậy à? Thoa này, anh nghĩ chuyện này chúng ta sẽ cần tìm cách giải quyết. Còn bây giờ anh phải đi về. Ơ, anh ngồi đây phải giải quyết với em đã. Chúng ta không thể làm như vậy được. Không ai trong chúng ta có lỗi trong chuyện này hết. Thoa này, anh nghĩ là em đừng viết thư cho anh nữa. Bây giờ anh chỉ muốn tập trung cho học tập và lo cho tương lai thôi. Sao anh lại nói thế? Vậy chuyện của mình sẽ tính như thế nào? Hôm trước anh cũng đã nói với em rồi đấy. Bây giờ cái chuyện đấy thì em tự giải quyết đi. Bây giờ anh chỉ muốn lo cho tương lai của anh thôi. Mà bây giờ cũng đến giờ đi học của anh rồi. Thôi anh phải đi học đây. Anh Trung! Anh Trung! Tại sao anh lại đối xử với em như vậy? Con này, bác cũng biết là cháu mới Trung nhà bác yêu nhau đấy, nhưng mà bây giờ Trung nó mới đỗ đại học thì sợ ngăn cản cái việc đại học của Trung nó phức tạp hơn. Hai cháu chia tay nhau đi nhé. Bác ơi, cháu có làm việc gì đến ảnh hưởng đến việc học của anh Trung đâu. Chúng cháu vẫn đang yêu nhau bình thường mà. Bác đừng ngăn cấm chúng cháu như thế. Biết là cháu yêu Trung nhà bác, nhưng mà bây giờ là nhà bác chỉ có mỗi một mình Trung thôi. Mà bây giờ là nhiều cái nó cũng phức tạp lắm, nhà bác thì nghèo, cũng chẳng có gì cả. Nên là không biết tôi nói thế nào với cháu được. Nhưng mà cháu sẽ làm hậu phương vững chắc cho anh Trung mà. Bác cũng biết rồi, nhưng thôi cháu cũng tìm cái
về nào tương lai vững chắc hơn mà giàu có hơn Trung. Trung là bác không đúng không? Bác cũng biết là cháu mấy Trung rất là thương nhau, nhưng mà thôi điều kiện khó khăn như thế thì cháu tìm tương lai khác, cháu vẫn còn trẻ, chưa muộn cháu ạ nhé. Bác cũng biết rất là thương cháu. Ta cũng đừng đến tìm Trung nữa nhé, mà cũng đừng luôn tìm Trung nữa. Thế bác bây giờ bác cũng về bác nghỉ ngơi nhé. Mẹ xin lỗi. Thực ra thì mẹ cũng không muốn giấu con, nhưng mà mẹ nghĩ nói ra là sợ con buồn. Thực ra là mẹ cũng không muốn con lớn lên trong sự hận thù. Mẹ muốn con có một tuổi thơ bình yên, cho nên mẹ không muốn nói ra. Thực ra từ lúc con lớn lên đi đến bây giờ, con cũng chưa từng hỏi mẹ về chuyện bố con là ai, vì con cũng sợ hỏi đến ông ấy sẽ khiến mẹ lại đau buồn hơn. Được rồi, hôm nay mẹ sẽ kể cho con biết mọi chuyện, vì mẹ nghĩ con cũng đủ trưởng thành để biết được sự thật. Dạ vâng. Thế mọi chuyện đã xảy ra như thế nào hả mẹ? Mẹ kể cho con nghe với. Chuyện là thế này. Ngày đấy mẹ và ông ấy yêu nhau từ khi còn rất trẻ. Mẹ và ông ấy không có gì ngoài lời hứa hẹn tốt đẹp cho một tương lai. Và sau đó thì mẹ mang bầu con thì là ông ấy hứa sẽ cưới mẹ và hai người sẽ có một tương lai tốt đẹp. Thế nhưng mà sự việc khi gia đình biết chuyện thì là ông ấy hoàn toàn thay đổi. Ông ấy nói là ông ấy còn quá trẻ, nên lại ông ấy nghĩ là còn tương lai ở phía trước, cho nên là ông ấy tiếp tục sự nghiệp đi học. Cho nên là mẹ cũng chấp nhận. Thôi thì mẹ mang bầu và sinh con ra. Và một ngày ông ấy đã bỏ đi và không quay trở lại nữa. Vậy là từ lúc đó bao nhiêu năm rồi ông ấy chưa từng quay lại để tìm kiếm hai mẹ con mình sao? Mẹ đã chờ rất lâu nhưng giờ chắc không còn hy vọng gì nữa. Không còn hy vọng gì nữa. Vậy cho nên mẹ đã quyết định sinh con một mình và nuôi con khôn lớn đến bây giờ.
Có những lúc đêm nằm ôm con vào lòng mà nghĩ không biết là ngày mai ăn gì, lấy tiền đâu để mua sữa cho con. Nhưng chính con là nguồn động lực để cho mẹ vượt qua mọi khó khăn gian khổ. Mẹ rất tự hào và mẹ cũng không hối hận vì đã sinh con ra. Có những ngày mẹ cảm thấy gần như kiệt sức để kiếm tiền để cố gắng mua cho con những hộp sữa. Này mẹ cũng không muốn giấu con điều này đâu, nhưng mẹ nói ra mẹ sợ con buồn và con hận ông đấy. Cho nên là mẹ cũng giấu con. Vâng. Vì con là điều quý giá nhất mà mẹ có được. Nếu được chọn lại, mẹ vẫn chọn sinh ra con, dù con đường đi rất là gian nan hết cuộc đời. Mẹ ơi, con không trách mẹ đâu, nhưng con vẫn muốn biết ông ấy là ai, và con cũng muốn hỏi ông ấy một câu là tại sao ông ấy lại bỏ rơi hai mẹ con mình đến tận bây giờ. Tại sao lúc ông ấy đã biết mẹ mang thai mà ông ấy vẫn còn bỏ rơi mẹ? Như vậy ông ấy đâu có xứng đáng để được làm cha. Tại sao khi ông ấy đã biết mẹ mang thai rồi, vậy mà ông ấy vẫn còn bỏ rơi mẹ? Như vậy ông ấy đâu có xứng đáng để làm một người cha đâu. Thế ông ấy tên là gì mà mẹ? Ông ấy tên là Trung con ạ. Bây giờ không biết ông ấy đang ở đâu rồi. Mẹ cũng không rõ, vì từ ngày ông ấy đi học thì ông bảo học ở dưới Hà Nội, nhưng mà giờ có lẽ chắc là ông ấy cũng đi một nơi rất xa rồi. Từ đó đến nay là mẹ cũng không có tin tức gì cả. Ngày mẹ sinh con ra, mẹ cũng đã cố gắng liên lạc với ông rất nhiều lần, nhưng mà không có hỏi âm gì con ạ. Vậy là 20 mấy năm nay có lẽ ông ấy chưa từng biết sự tồn tại của con ở trên đời. Rất có thể là ông ấy biết, hoặc là ông ấy không muốn biết. Có lẽ bây giờ ông ấy chắc ở một nơi rất là xa rồi. Giờ mà con có muốn đi tìm ông ấy thì mẹ cũng không ngăn cản. Tại sao ông ấy đối xử tệ với mẹ như vậy mà mẹ vẫn muốn con đối xử tốt với ông ấy? Mẹ thật là một người phụ nữ rất là nhân từ. Con cũng nói vậy thôi, chứ con biết dù sao thì ông ấy cũng là bố ruột của con. Mẹ biết con cũng là người rất là hiểu chuyện. Thôi, bây giờ con cũng biết được mọi chuyện. Con cũng gỡ được những cái khúc mắc trong lòng rồi. Mà thôi, bây giờ mẹ con mình đi ăn sáng đi, không nguội hết rồi. Xong con còn đi làm nữa. Thì con đi xuống ăn trước đi. Tí mẹ ăn sau, con đi ăn trước đi làm. Dạ vâng.
Mình trước đây nha, tí mẹ ăn sau. Không ăn trước mày đi làm. Vâng ạ. Đến lúc Hải đã biết mọi chuyện, mong rằng là Hải sẽ không bị tổn thương. Bây giờ mình sẽ ghé qua chỗ nhà cũ xem đội san ủi mặt bằng làm đến đâu. Họ cũng đã dỡ ngói và cũng che chắn lại bạt để cho mưa sẽ không bị ảnh hưởng đến cái chất lượng cột gỗ của mình. Chỗ này làm tiến độ khá là nhanh. Sáng sớm là đã bắt đầu làm rồi. Chắc là cũng sẽ xong nhanh thôi.
Mình ghé qua nhà Tiểu San, mình hỏi Tiểu San để mai đón Ivy về chơi, mai sang về nữa. Lâu lắm rồi không có bữa cơm đoàn viên. Ơ nhỉ, nhà Tiểu San làm gì mà tháo dỡ với cả là san lấp đây này nhỉ? Cái cửa cô ta ở đây không? Mình vào ngõ xem sao. Hình như ở đây chả có ai, toàn người làm công trường thôi. Chắc là cô ấy chuyển đi rồi. Hôm nay chả có ai cả. Mình gọi điện cho cô đang ở đâu. Alo, Tiểu San à? Cô đang ở đâu đấy? Tôi đang ở trong nhà cô đây và để bảo cô là mai tôi đón Ivy về. À, cô chuyển ra chỗ văn phòng anh Hải đấy à? Được rồi. Thế để lát nữa tôi qua. Tôi tưởng cô đang ở trong này, bởi vì vào thấy nhà cô đang tháo dỡ rồi ấy. Ok. Vậy là cô đấy đã chuyển ra chỗ văn phòng của anh Hải rồi. Mình đi thôi. Loài hoa cẩm tú cầu này có vẻ không ưa nắng. Mình tỉa bớt mấy cái lá bị cháy nắng này đi, xong mình tưới nước cho nó. Chào nha. Ôi treo vào đây. Đấy, mua về ăn đấy. Thế 200 à? Được đấy thì nói họ ở đây chỉ có đây để họ. Chun đi ầu hộ. Không, để hôm nào.
Tiểu San ơi. Con làm gì đấy? Tôi đang gọi về cô. Nay tôi đến đây tôi cũng có việc bảo cô là mai tôi sẽ đón con về nhà Sơn. Mai cô Trang về để cho con về nhà Sơn cuối tuần. Thì lúc nãy tôi cũng thấy anh gọi điện thoại nói thứ rồi mà thì được rồi. Hôm nay thì con vẫn đang đi học ở trên lớp. Thế thì để khoảng mai đi. Mai con đi học về thì mai nó chỉ học buổi sáng thôi, thì tập trưa thì tôi sẽ đón con về đây rồi anh qua đây đón. Còn hôm nay thì nó về muộn cơ, hay là có cái ngoại khóa ngoài giờ nên là đến lúc đấy. Chắc là tôi phải chuẩn bị một chút quần áo, đồ đạc. Thì cô lấy quần áo cho con. Thì mai tôi chuẩn bị một chút quần áo với lại cả đồ dùng cho con đã. Thì lúc đấy đón con xong. Thì, vừa rồi thì cũng đã tổng kết một năm học của con. Thành tích của con thế nào? Một năm học qua thì nói chung là bé như thế thì các cô giáo cũng chỉ đánh giá một vài tiêu chí đơn giản thôi. Thì con cũng được cái giấy khen. Thế tốt rồi. Cũng được 2 quyển vở phần thưởng của cô giáo tặng với con gấu mông. Tôi bảo qua với anh như thế. Thì cũng mừng cho con bé thôi. Cũng lanh lợi, cũng rất là đánh mình. Và lớp cũng biết được nhiều giấy khen không? Ở lớp thì có 30 đứa thì khoảng 10 thì chỉ giấy khen. Các bạn khác thì chỉ được đoạt, không đúng khen. Thế thì con mình cũng nằm trong cái top mà em bé tiêu biểu này. Tôi cũng mừng cho con. Mà ở trong nhà cô thì đang làm gì vậy? Tôi đi qua thấy tháo hết cả mái với cả đang san lấp rồi. Không, đấy thì cũng là đất của nhà anh Hải, thì anh đang có ý định là dựng lại cho tôi một ngôi nhà mới, cho nên là ở trong đấy cũng đang tháo dỡ để thi công. Là tôi đi qua nãy tôi vào cái con đấy thì không thấy cô đâu nên tôi mới gọi điện. Thế là ở trong nhà cô, bây giờ cô đang ở ngoài này, ngoài luôn này. Đúng vậy, tôi cũng đã chuyển lên đó thời gian rồi. Là căn nhà cũng đang sắp tới tôi và anh Hải sẽ cùng nhau làm cái dự án ở trong đấy, cho nên là tạm thời tôi sẽ ở ngoài này. Rồi thì như vậy tôi cũng mừng cho cô rồi. Thế là đừng gì thì chúng ta không còn là vợ chồng được. Và tôi chỉ mong cô là có một cuộc sống tốt đẹp hơn là tốt rồi. Đúng vậy, thì bỏ qua hết những cái chuyện năm xưa, tôi và anh có rất là nhiều những cái xích mích từ năm xưa đấy, thì tôi nghĩ là bây giờ mình cũng nên bỏ lại hết đằng sau, vì chúng ta vẫn còn có một hướng đặt chung. Dù sao thì tôi nghĩ là ai đi thì có một không lên, sau này nó lớn lên nó cũng sẽ không muốn là nó thấy bố ruột và mẹ ruột của nó cũng thù hằn nhau, cho nên là bây giờ tôi và anh cứ sống làm sao để cho con nó thấy vào là bố mẹ là một tấm gương để noi theo. Đúng vậy, tôi cũng có một cái suy nghĩ giống như vậy. Thì tôi thì trước sau gì ai cũng thế thôi, cũng phải tìm cho mình một hạnh phúc mới, một hạnh phúc riêng. Tôi thì cũng chỉ mong là ai cũng có một cuộc sống hạnh phúc và tốt đẹp hơn thì được. Tôi cũng mong anh là sớm cho mình một người phù hợp. Và thôi, tôi nghĩ là bây giờ anh ở đây cũng lâu quá thì cũng không tiện. Vì ở đây là văn phòng của anh Hải, bạn trai anh người yêu của tôi. Lúc là có gì thì mai cứ bao giờ anh chuẩn đón con thì anh gọi trước cho tôi. Rồi ok, rồi cái gì mai đi qua trước tôi sẽ gọi cô trước nhé. Tôi đi về đây. Chào anh. Bây giờ mình và anh ta không còn là vợ chồng nữa. Nhưng thôi, mọi chuyện đã qua thì cũng không nên nghĩ quá nhiều về nó. Bây giờ mình đã có một người yêu rất tuyệt vời là anh Hải, là mình vui rồi. Tí nữa mình sẽ tranh thủ sắp xếp đồ đạc luôn để mai anh ta qua đón Ivy về nhà chơi. Thế anh ta bảo là mai Trang thì chắc là cho cả em bé về nữa. Mà anh Hải chắc vẫn ở trong nhà kia. Hôm nay anh kể với mình là sáng nay sẽ ra xem tiến độ công trình đến đâu rồi mà. Bây giờ mình cũng vào khóa cửa xong mình đi vào đấy một chút xem sao. Chắc là cũng sang ủi được nhiều phết rồi đấy.